Cựu nhật khấn Thánh Martino ngày thứ 8, Thánh Martino phần thưởng trọng hậu. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúng con lạy ơn Đức Chúa Thánh Thần. Thiêng liêng sáng láng vô cùng, chúng con xin Đức Chúa Thánh Thần xuống đầy lòng chúng con, là kẻ tin cậy Đức Chúa Trời và đốt lửa kinh mến Đức Chúa Trời trong lòng chúng con. Chúng con xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần xuống sửa lại mọi sự trong ngoài chúng con. Chúng con cầu cùng Đức Chúa Trời, xưa đã cho Đức Chúa Thánh Thần xuống soi lòng dạy dỗ các thánh tông đồ, thì rầy chúng con cũng xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần lại xuống an ủi dạy dỗ chúng con làm những việc lành. Vì công nghiệp vô cùng Đức Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Tin mừng Đức Giêsu Kitô theo Thánh Matthew. Khi con người đến trong vinh quang của người, có tất cả các thiên sứ theo hầu, bấy giờ người sẽ ngự lên ngai vinh hiển của người. Các dân thiên hạ sẽ được tập hợp trước mặt người, và người sẽ tách biệt họ với nhau như mục tử tách biệt chiên với dê. Người sẽ cho chiên đứng bên phải người, còn dê ở bên trái. Bấy giờ Đức Vua sẽ phán cùng những người ở bên phải rằng: Nào những kẻ cha ta chúc phúc, hãy đến thừa hưởng vương quốc dọn sẵn cho các ngươi ngay từ thuở tạo thiên lập địa. Vì xưa ta đói, các ngươi đã cho ăn, ta khát, các ngươi đã cho uống, ta là khách lạ, các ngươi đã tiếp rước, ta trần truồng, các ngươi đã cho mặc, ta đau yếu, các ngươi đã thăm viếng, ta ngồi tù, các ngươi đến hỏi han. Dâng lời nguyện chung. Nào những kẻ cha ta chúc phúc, hãy đến thừa hưởng vương quốc dọn sẵn cho các ngươi ngay từ thủa tạo thiên lập địa. Xin cho chúng con xứng đáng đường hương phung thiên đàng cùng với Thánh Martino muôn đời. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Mỗi lần các ngươi làm như thế cho một trong những anh em bé nhỏ nhất của ta đây, là các ngươi đã làm cho chính ta vậy. Xin cho chúng con biết nhận ra Chúa nơi anh chị em mình, nhân là những người bất hạnh mà sẵn sàng yêu thương phụng vụ như Thánh Martino phụng vụ Chúa nơi những ai người gặp gỡ. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Chúa không hỏi chúng con làm gì cho Chúa,
nhưng hỏi chúng con đã làm gì cho anh em mình. Xin cho chúng con biên noi gương thánh Martino, biên chuẩn bị hành lý cho cuộc đời mai hậu bằng cuộc sống yêu thương phục vụ. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Chúa đã đến ở với và ở giữa con người. Xin cho chúng con biết nhận ra Chúa đang ở đây và đồng hành với chúng con trong mọi biến cố thường ngày. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Chúa đã yêu thương mà ban đức khôn ngoan trọng hậu là chính Chúa cho Thánh Martino. Xin cho những ai mê say công việc học hành biên truy tìm chân lý đích thực là chính Chúa để phát triển con người toàn diện. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Kinh cầu Thánh Martino. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Chúa Kitô nghe cho chúng con. Chúa Kitô nhậm lời chúng con. Đức Chúa Cha ngự trên trời là Đức Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Đức Chúa con chuộc tội cứu thế là Đức Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Đức Chúa Thánh Thần là Đức Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Ba ngôi cũng là một Đức Chúa Trời. Thương xót chúng con. Thánh Martino tôi chung của Chúa. Cầu cho chúng con. Thánh Martino sáng danh tình yêu Đức Chúa Trời. Cầu cho chúng con. Thánh Martino hết lòng yêu mến Chúa Giêsu. Cầu cho chúng con. Thánh Martino xứng ngôi đền Thánh Linh ngự. Cầu cho chúng con. Thánh Martino kính yêu mẹ đồng trinh. Cầu cho chúng con. Thánh Martino thiên đàng ca hát. Cầu cho chúng con. Thánh Martino làm cho thế giới đường vui mừng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino có lòng đơn sơ. Cầu cho chúng con. Thánh Martino tâm hồn thanh sạch. Cầu cho chúng con. Thánh Martino đức tin phi thường. Cầu cho chúng con. Thánh Martino đức cậy kiên trung. Cầu cho chúng con. Thánh Martino nồng nàn đứng mến. Cầu cho chúng con. Thánh Martino ưa thích những việc hèn hạ. Cầu cho chúng con. Thánh Martino có tâm lòng vàng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino quý chuộng việc ăn chay. Cầu cho chúng con. Thánh Martino hãm mình nhiễm nhân. Cầu cho chúng con. Thánh Martino siêng năng cầu nguyện sớm tôi. Cầu cho chúng con. Thánh Martino sống theo gương Chúa Giêsu. Cầu cho chúng con. Thánh Martino được Chúa soi dẫn cánh lá lùng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino nhiệt thành sùng kính màu nhiệm thánh thể. Cầu cho chúng con. Thánh Martino kính yêu cuồng khổ nạn Chúa Kitô. Cầu cho chúng con. Thánh Martino gương sáng của lòng nhân ai. Cầu cho chúng con. Thánh Martino yêu thương cả những thú vật ngoài đồng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino hiến trọn cuộc đời làm việc bằng ai. Cầu cho chúng con. Thánh Martino chăm lo những kẻ yêu đau. Cầu cho chúng con. Thánh Martino ôm ấp bao kẻ khốn khó. Cầu cho chúng con. Thánh Martino xoa dịu những ai đau buồn. Cầu cho chúng con. Thánh Martino giúp kẻ yếu đuối được mạnh xưng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino được Chúa cân nhắc lên. Cầu cho chúng con. Thánh Martino chan chứa hồng ân. Cầu cho chúng con. Thánh Martino
phương đứng cao vời, cầu cho chúng con. Thánh Mác-ti-nô ban ơn cho kẻ van xin, cầu cho chúng con. Thánh Mác-ti-nô chạnh lòng thương những ai kêu khẩn, cầu cho chúng con. Lạy Thánh Mác-ti-nô, chúng con chạy đến cùng người, xin thương lắng nghe những lời chúng con đang nài xin. Lạy Thánh Mác-ti-nô, chúng con chạy đến cùng người, xin thương đỡ nâng chúng con là những kẻ yếu đuối. Lạy Thánh Mác-ti-nô, chúng con chạy đến cùng người, xin thương chúng con đang đợi chờ ơn ngài thương ban. Lạy Thánh Mác-ti-nô rất khiêm nhường, lòng yêu thương nồng nhiệt của người chẳng những che chở các anh em túng nghèo mà lại cả những thu vận ngoài đồng. Thật là gương huy hoàng của Đức Ban Ai, chúng con kính mừng và cầu khẩn người từ tòa cao người ngự, xin đói thương nhận lời anh em túng nghèo kêu xin, để chúng con đường bắn chương các nhân đức người mà yên vui trong địa vị Chúa đã đặt, và được mạnh mẽ can đảm vang thanh ra theo chân Chúa cứu thế và mẹ sầu bi, sau hết được về nương thiên đàng vì công nghiệp Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Trong cơn lâm nguy con chạy đến với ngài, lạy Thánh Mác-ti-nô. Trong khi thương đau con cầu ngài cứu giúp, ngài là cha xót thương kẻ khốn cùng. Nước mắt tuôn rơi cho hết nỗi khổ đau, ngài chờ che cho lòng thêm kiên vững. Truyền tin cho dân thánh Đức Bà Maria, và dân thánh Đức Bà chịu thai bởi phép Đức Chúa Thánh Thần. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Này tôi là tôi ta, Đức Chúa Trời, tôi xin vâng như lời Thánh Thiên Thần truyền. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Chúng ấy ngồi thứ hai xuống thế làm người, và ở cùng chúng con. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Lạy rất thánh Đức Mẹ Chúa Trời, xin cầu cho chúng con đang chịu lấy những sự Chúa Kitô đã hứa. Lạy Chúa, chúng con xin Chúa ban ơn xuống trong linh hồn chúng con, là kẻ đã nhờ lời Thánh Thiên Thần truyền mà biết thật Chúa Kitô là con Chúa đã xuống thế làm người.
xin vì công ơn con Chúa chịu đàn chịu chết trên cây thánh giá, cho chúng con ngày sau khi sống lại được đến nơi vinh hiển, cũng vì công nghiệp Chúa Kitô là Chúa chúng con. Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen.